10 câu nói khiến tôi thay đổi cả cuộc đời. 1. Dù hôm nay khó khăn đến đâu, ngày mai vẫn là một cơ hội mới. 2. Chỉ cần bạn chưa bỏ cuộc đời vẫn còn cách để thay đổi. 3. Có những con đường chỉ mở ra cho người vẫn còn niềm tin. 4. Đôi khi mọi thứ chưa tốt lên, chỉ vì bạn chưa đi đủ xa. 5. Niềm tin không làm cuộc đời dễ hơn, nhưng giúp bạn đủ mạnh để đi tiếp. 6. Mỗi lần bạn đứng dậy sau thất bại, bạn đang tiến gần hơn đến thành công. 7. Cuộc đời có thể thử thách bạn, nhưng nó cũng cho bạn sức mạnh để vượt qua. 8. Không có đêm nào dài đến mức mặt trời không thể mọc. 9. Những ngày khó khăn nhất thường là khởi đầu của những thay đổi lớn nhất. 10. Chỉ cần bạn còn tin vào bản thân, cánh cửa cơ hội vẫn chưa bao giờ đóng lại.